10 dấu hiệu trên da cảnh báo tiểu đường. Đái tháo đường có thể ảnh hưởng đến nhiều cơ quan trong cơ thể bao gồm da. Khi bệnh đái tháo đường ảnh hưởng lên da, nó thường là dấu hiệu cho thấy lượng đường trong máu quá cao. Các rối loạn về da của người bị tiểu đường chiếm 79,2% trong tổng số người mắc bệnh tiểu đường. Những người mắc bệnh tiểu đường loại 2 có nhiều nguy cơ phát triển các biểu hiện trên da hơn những người mắc bệnh tiểu đường loại 1. Bệnh ngoài da có thể xuất hiện như dấu hiệu đầu tiên của bệnh tiểu đường hoặc có thể phát triển bất cứ lúc nào trong quá trình bệnh. Sau đây là 10 dấu hiệu trên da cảnh báo bệnh tiểu đường. Số 1. Các mảng màu vàng, đỏ hoặc nâu. Tình trạng da này thường bắt đầu từ những sang thương nhỏ trông giống như mụn nhọt. Khi tiến triển, các sang thương này biến thành những mảng tổn thương sưng tấy và cứng, có màu vàng, đỏ hoặc nâu. Phần da quanh các sang thương có thể sáng bóng như sứ, dễ nhìn thấy mạch máu, da ngứa và đau. Dấu hiệu trên da này sẽ phát triển theo chu kỳ gồm xuất hiện, biến mất, tái phát. Tên y khoa của tình trạng này là hoại tử mỡ, necrobiosis lipoidica. Số 2. Các vùng da sẫm màu. Khi những khoảng da tối màu xuất hiện ở vùng cổ, dưới cánh tay, bẹn hoặc những nơi khác, nghĩa là bạn đang có quá nhiều insulin trong máu. Đó là dấu hiệu của tiền đái tháo đường. Tên y khoa của tình trạng da này là bệnh gai đen, acanthosis nigricans. Số 3. Da dày và cứng. Khi tình trạng da dày và cứng xuất hiện trên ngón tay, ngón chân hoặc cả hai, tên y khoa của tình trạng này là ngón tay xơ cứng. Trên bàn tay, bạn nhận thấy vùng da căng, cứng như sáp ở mặt mu bàn tay. Những ngón tay có thể trở nên cứng và khó di chuyển. Tình trạng này sẽ tăng dần theo thời gian. Vùng da chắc, dày, nhìn như bị sưng có thể lan lên vùng cẳng tay và cánh tay. Nó cũng có thể phát triển ở vùng lưng cao, vai và cổ. Đôi khi, vùng da dày lan đến mặt, vai và ngực. Vài trường hợp hiếm gặp, da vùng đầu gối, mắt cá chân, khuỷu cũng dày lên, gây khó khăn trong việc duỗi thẳng chân, mũi bàn chân hoặc gấp tay. Bất kể vị trí mà tình trạng này xuất hiện, vùng da dày thường có hình ảnh như vỏ cam. Vấn đề da này thường xuất hiện ở những bệnh nhân có biến chứng của đái tháo đường hoặc đái tháo đường khó kiểm soát. Số 4. Bóng nước. Tình trạng này thì hiếm gặp, nhưng những bệnh nhân đái tháo đường có thể đột ngột xuất hiện bóng nước trên da. Bạn có thể thấy những bóng nước lớn hoặc một chùm bóng nước nhỏ hoặc cả hai. Những bóng nước có xu hướng hình thành ở bàn tay, bàn chân, chân hoặc cẳng tay. Chúng có hình dạng giống như bóng nước xuất hiện sau bỏng nặng nhưng không gây đau. Số 5. Nhiễm trùng da. Bệnh nhân đái tháo đường có xu hướng dễ nhiễm trùng da. Nổi ban ngứa và đôi khi có những bóng nước nhỏ, da khô bong vảy hoặc có dịch tiết màu trắng như phô mai. Nhiễm trùng da có thể xuất hiện nhiều nơi trên cơ thể, bao gồm kẽ chân, xung quanh một hoặc nhiều móng tay và vùng da đầu. Phụ nữ ở giai đoạn mãn kinh thường xuyên bị nhiễm nấm âm đạo thì có khả năng bị đái tháo đường hoặc tiền đái tháo đường. Số 6. Vết thương hở và loét. Lượng đường trong máu cao trong thời gian dài có thể dẫn tới tuần hoàn kém và tổn thương dây thần kinh. Tuần hoàn máu kém và tổn thương thần kinh có thể gây khó khăn trong việc lành thương. Điều này đặc biệt đúng trên bàn chân của bạn. Những vết thương hở này được gọi là vết loét đái tháo đường. Số 7. Những đốm ở cẳng chân. Tình trạng da này gây ra những đốm, đôi khi là đường, tạo thành những vết lõm trên da. Những tổn thương này phổ biến ở những bệnh nhân đái tháo đường. Tên y khoa là bệnh teo da đái tháo đường, diabetic dermopathy. Những đốm này thường hình thành ở cẳng chân. Trong một vài ca hiếm gặp, bạn sẽ thấy tình trạng này xuất hiện trên cánh tay, đùi, thân mình hoặc bất cứ nơi nào trên cơ thể. Số 8. Các nốt nhỏ, màu vàng hoặc đỏ. Những mụn này xuất hiện đột ngột và mất đi nhanh chóng khi đái tháo đường được kiểm soát tốt. Khi những nốt mụn này xuất hiện, chúng thường giống như mụn nhọt, nhưng chúng phát triển nhanh chuyển thành màu hơi vàng. Bạn thường thấy những mụn này ở mông, đùi, khuỷu tay hoặc vùng khoeo chân. Tuy nhiên chúng có thể ở bất cứ nơi đâu. Đừng quan tâm đến việc chúng xuất hiện ở đâu, chúng thường mềm và đau. Tên y khoa của tình trạng da này là u vàng phát ban, eruptive xanthomatosis. Số 9. Sẩn màu da hoặc đỏ. Các nốt sẩn này có tên gọi là u hạt vòng, gặp phải ở cả người bệnh tiểu đường và người bình thường. Người bị tiểu đường có thể bị u hạt vòng trên các vùng da rộng và dễ bị tái phát nhiều lần. Khi gặp tình trạng này,
bạn nên đi xét nghiệm chẩn đoán tiểu đường sớm. Số 10. U mềm treo. Nhiều người có u lành da, mảnh da mọc ra và có cuống. Mặc dù vô hại, nhưng có quá nhiều u lành da có thể là dấu hiệu rằng lượng insulin trong máu bạn quá cao hoặc đái tháo đường tuyếp 2. Chúng phát triển phổ biến ở mi mắt, cổ, vùng dưới cánh tay và háng.